Nhưng mà có người thì lại thích ăn theo kiểu bánh hơi xốp xốp, nghĩa là đầu bếp cô có cho thêm một cái chất bột, chắc là cái đấy là Nói đến phở, chắc hẳn bạn sẽ nghĩ ngay đến những sợi bánh dai mềm, phần nhân nào đó bên trong, bát nước dùng thơm phức. vâng ạ, cháu xin. Hai chèo và hai anh em. Dạ vâng. Đây. Em uống đây. Em uống đi. Mời các bạn nhé. Chỗ này chúng ta đang ngồi đây là Hồ Tuyền Quang các bạn ạ. Hồ Tuyền Quang. Trước mặt các bạn ở phía bên kia đường là công viên Lenin, rất nhiều cây xanh. Chỉ một lát nữa thôi thì mình sẽ dẫn các bạn đến một quán phở rán chiên giòn. Nếu mà nói về phở rán thì quán này là một trong những quán ăn rất ngon. Cũng là phở, thế nhưng những sợi bánh dai mềm lại được chế biến trở nên giòn rụm. Tuy không còn quá xa lạ, nhưng vẫn luôn đem đến cảm giác lạ miệng cho những người yêu mến ẩm thực đất Hà Thành. Ờ, 130 của bạn. Khoảng 10 phút nữa bạn nhé. Của bạn nào một chiên bò thêm một bánh trứng ạ. Rồi mình cảm ơn. Khoảng 10 phút nữa bạn quay lại nhé, tôi gửi. Đây cô đang làm món gì đấy cô? Cô làm món phở chiên. Phở chiên giòn đấy ạ, đây đúng món tủ nhà mình đây đúng không ạ? Đây là món tủ của gia đình. Đây là cô cho tỏi. Cái này chắc phải xào chín lên thì mới cho Nói phở. chung là cô cũng phải làm để là tất cả mọi cái gia giảm nó cân đối với nhau. Vâng ạ. Đấy, khi cũng để sao mà đến khi nó ra thành phẩm là tất cả nó phải cùng chín để nó quyện vào với nhau. Vâng. Cái là rau này là phải xào chín lên thì bắt đầu mới cho phở. Đấy thì cô mới cho thịt bò thứ vào. Rau ở đây là có rau cải này, hành tây này, cà chua, giấm, cái vừa rồi là giấm đúng không cô? Tất cả Thêm cả tí ớt vào luôn. Vừa rồi là gì đấy hả cô? đây là một cái bột để cô làm sốt, À đấy là bột đúng không ạ? bột làm sốt. Vâng. Để cho nó sánh mịn cái nước này đúng không ạ? Để nó tất cả các đồ nó quyện vào với nhau. Mình có hai loại là vừa là phở sợi vừa là phở bánh nha cô. Phở bánh là phở chiên giòn, còn phở sợi này là cô làm là phở gọi là phở xào mềm. Giữa phở chiên giòn với cả phở xào mềm này thì người ta hay ăn cái món nào hơn hả cô? Nói chung là nhà cô bán phở chiên thì là nhiều nhất. Nó gần như là cái món này chỉ có một mình ở nhà cô là có. Còn còn phở mềm thì cũng có rất nhiều, nhưng mà cái phở chiên gọi là chiên giòn này thì có mình nhà cô ở đây làm. Đây là gọi là phở chiên giòn. Nhà cô bán là nhiều hơn cả. Một suất này là bao tiền hả cô? 55.000 một suất. Phần này là phần nó gọi là quả mặt. Đi ra nhà hàng thì người ta sẽ gọi đây là quả mặt của con bò. Wow, nhìn tươi ngon. Thì làm nào để chọn được cái thịt bò ngon này? thịt bò ngon thì đầu tiên là khi mà sờ vào cái mặt thịt này, nó phải là khô tay. Nó dẻo nhưng mà nó khô tay, sờ nó không nước thì là bò ngon. Và ngoài ra còn là cái màu thịt nữa. Cái màu thịt sắc của nó hồng, nó hơi sẫm một tí thì bò sẽ rất là ngon.
Ngoài ra cái thớ thịt khi mà anh nhìn nó sẽ có một chút hơi mỡ một tí tẹo ấy, thì ăn nó rất là mềm. Nó có những tia mỡ trắng trắng. Nó hơi có cái gân trắng, cái phần mỡ trắng như vậy thì ăn nó sẽ mềm thịt hơn. Thực ra hàng hôm nay cũng chưa phải là ngon nhất đâu. Mua thịt bò này thì lại còn do thời tiết. Ví dụ như ngày hôm nay thì trời hơi nóng lên. Anh thấy là trời bắt đầu hơi nắng lên, đang từ trời mát mà chuyển sang trời hơi nóng lên thì bao giờ cái thịt bò nó cũng kém hơn một chút. Trời mà lạnh ý, cái thịt bò, cái miếng thịt bò nó săn và nó chắc lại, ăn rất là ngon. Từ những năm 70 là nhà em đã kinh doanh hàng ăn. Còn với món này thì là bắt đầu từ đầu những năm 90 thì bắt đầu làm món này, khoảng độ tầm năm 92, 93 gì đấy. Vâng. Thế là nhà mình có mở nhiều địa điểm khác nhau không? Dạ không ạ. Nhà em quan điểm là mình giữ lấy cái gốc của mình. Mở thêm nó có thể tất nhiên là sẽ thuận tiện cho khách hơn, nhưng mà bao giờ rộng ra thì có nhiều cái nó cũng sẽ khác đi. Nó sẽ không như nguyên gốc ở đây nữa. Anh thấy là ở Hà Nội mình thì cũng ít quán bán phở rán đấy. Thì tại sao mà em có biết cái lý do gì mà khiến nhà mình là quyết định là trung thành với cả cái món phở rán này không? Cái món phở rán này nhà em còn có trước món phở chiên phồng. Chắc chắn là có trước món phở chiên phồng. Tại ngày nhà em bắt đầu bán phở rán, phở chiên phồng ở Hà Nội thì sẽ thấy là ở trên ngũ xã là có đầu tiên, đúng không? Khi nhà em đã bắt đầu mở ra phở rán rồi thì trên ngũ xã mới chỉ có một hàng bán phở cuốn rất là nhỏ thôi. Họ cũng ngồi vỉa hè, cũng kiểu như nhà em ngày xưa là cũng bán ở vỉa hè. Ngày xưa đa phần hàng quán là ngồi vỉa hè, chứ không phải vào nhà hàng to rộng gì cả. Ngày xưa các hàng ăn thì đa phần là vậy. Thì ngày xưa khi mà nhà em bắt đầu chuyển sang phở chiên rồi thì em có được lên ngũ xã ăn phở cuốn. Thì ngày xưa phở cuốn em chỉ được ăn ở một cái nhà hàng nhỏ ở vỉa hè thôi. Thì lúc đấy là hoàn toàn chưa có phở chiên phồng. Thành ra phở chiên của nhà em là làm trước. Em có nghĩ rằng là nhà em là một trong những nhà mà bán phở rán chiên giòn đầu tiên của Hà Nội không? Có lẽ là vậy ạ. Vì thực ra ngày xưa thông tin thì chưa phải là nhiều. Nó không rộng như bây giờ, không có Facebook hay mạng xã hội hay là Internet gì đấy để mà mọi người biết đến nhau. Thì thông thường nhà em bán ngày xưa ban đầu dựa trên nguyên lý là làm phở xào. Ông nội em cũng rất là quan tâm đến ẩm thực. Và ngày xưa làm hàng ăn là do ông là người hướng cho cả nhà cùng làm với nhau. Ban đầu thì chỉ làm cháo và mì nước thôi. Tại vì ngày xưa các cái món đấy thứ nhất là nó rẻ, dễ ăn, làm cũng nhanh. Mà khách ngày xưa dân lao động thì thích ăn nhanh, ăn rẻ. Thì sau đấy thì mới tính đến chuyện là làm thêm món thì mới làm đến món phở. Thì ông bảo là thì thử nghiên cứu cái món phở xào đi. Thì nhà em cũng có nghiên cứu đi mấy quán làm phở xào. Thế nhưng mà anh biết cái bếp phở xào thì nó rất là to, cả một cái chảo là to đứng sóc như kiểu của người Tàu ngày xưa. Thì thấy là điều kiện của nhà mình nó không phù hợp để làm. Thì mới bảo là thế thì thử, thay vì là mình xào cái bánh phở như của người ta thì mình bằng cách là mình rán cái bánh lên và mình vẫn xào rau, xào thịt như vậy, mình đổ lên trên. Nghĩa là cũng làm đổ rán bánh lên và đổ nhân lên trên. Và bánh thì không rán giòn như bây giờ. Có một giai đoạn thì là làm bánh rán lên như vậy, cũng cắt thành miếng và đổ nhân lên thì khách ăn cũng rất là ok. Thế nhưng mà có những hôm mình rán bánh nó hơi già hơn. Thì bánh rán già lên thì nó lại rất là thơm. Nó thơm cái sợi bánh lên thì khách lại thích ăn như vậy. Và dần dần thì nhà em mới cải tiến dần và nó ra được cái bánh phở chiên như bây giờ. Và họ yêu cầu là bánh phải rán được như thế này thì mới là đạt. Mà làm ở đây thì nói thật là kể cả đến như bây giờ thì vẫn là làm theo yêu cầu của khách anh ạ. Phở chiên thì có người thích ăn là bánh phải thật là giòn. Nhưng mà có người thì lại thích ăn theo kiểu bánh hơi xốp, nghĩa là ở ngoài thì giòn nhưng bên trong thì lại phải mềm. Khách đến thì thông thường nếu khách không yêu cầu thì bọn em vẫn phục vụ bánh như bình thường. Thế còn nếu khách có yêu cầu khác thì lại phải thay đổi đi, phải làm bánh khác đi để cho nó phù hợp với yêu cầu của khách. Mình sẽ gọi một bát phở bò xào chiên giòn. Cái món này là người ta gọi nhiều nhất, đâm ra là mình sẽ gọi để review cho các bạn cùng xem. Suất này là có giá 55.000 các bạn nhé. Ở đây là phở chiên giòn này. Mình thấy nó giống như kiểu là cơm cháy ấy. Đấy, các bạn nhìn xa giống đúng không? Ngoài ra thì ở đây là nước sốt này. Đây là đu đủ này. Ngoài ra ở đây là có ớt tươi. Và đây sẽ là Maggi rồi. Maggi. Tí nữa mình ăn đậm thêm thì mình cho thêm vào. Đây là ớt này, tương ớt và giấm. Ngoài ra là ở đây là có cả hạt tiêu nữa luôn. Phía trên này nhiều rau này. Nước sốt ở đây sánh đặc sệt luôn. Rất là sánh. Lúc nãy khi mà quan sát thì mình thấy là đầu bếp cô có cho thêm một cái chất bột, chắc là cái đấy là cái bột đao để làm sánh cái nước sốt này. Rất là ngon và thơm.
Ở đây là còn nấm này, thịt bò này, cà chua, rau mùi. Đây là cải này. Mình nhìn cái phở xào này mình thấy giống như là cơm cháy ấy. Người ta chiên giòn lên và theo từng cái tảng này. Nếu như mà nó không có, mình không phát hiện ra cái dạng sợi này, có khi mình lại tưởng nhầm là cơm cháy. Nhìn sao kéo tưởng nhầm là cơm cháy ấy. Cái này mình nghĩ là mình cầm tay thôi. Bởi vì các bạn thấy nó rất là khô. Cảm giác nó rất là khô này. Mỏng nhá, miếng mỏng. Giòn hệt như cơm cháy luôn các bạn. Rất là giòn luôn. Chua ngọt, nhưng mà cái vị chua nó ít hơn cái vị ngọt. Chua chỉ một chút thôi. Ngọt thì nhằn. Đây, cái này là ăn là mình phải chấm vào đây này. Nóng quá. Cái nước sốt này thì mình thấy là vị nó rất là vừa, không đậm, ăn ngọt và thơm. Chấm vào nước sốt này thì phở nó giảm cái độ giòn đi, trở nên mềm hơn một chút. Ăn rất là vừa miệng, cảm giác rất là lạ miệng. Cái này là nước sốt vừa mới lấy ra, đâm ra là vẫn còn đang rất là nóng các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ cho thêm hạt tiêu vào. Mình thì ăn ớt tươi hay là tương ớt thì đều được, nhưng mà nó sẽ phù hợp vào từng món thôi. Nhưng món này thì mình sẽ ăn ớt tươi. Có ớt và ngon lắm. Vâng, thưa tất cả các bạn, nếu như mà bạn nào mà chưa ăn cái món này bao giờ thì chắc chắn đối với cả các bạn sẽ rất là lạ miệng. Ăn nó giòn giòn, xông quyện với cả cái nước sốt này nó lại sánh miệng, cho ra một cái cảm giác nó rất là lạ. Nếu như mà các bạn chưa ăn thì các bạn cứ nên thử một lần xem sao. Về giá thành thì mình thấy là 55.000. Đối với cả nhiều người theo mình nghĩ là cũng hơi cao một chút xíu. Tuy nhiên để mà thử thì các bạn cũng có thể là thử một lần. Quý vị và các bạn đừng quên ấn like, đăng ký và chia sẻ video để nhiều người biết đến. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Nhà mình có thường ăn đây không? Em thỉnh thoảng. Em ở đây thì em chỉ ăn phở chiên giòn với phở chiên trứng. Thì em thấy ở đây thứ nhất là phở nó rất là giòn. Thứ hai nữa là khi mà có trứng vào thì ăn nó rất là bùi. Bọn em thì mỗi khi bọn em đến Hà Nội, bọn em qua cái quán này ăn. Thế là em không phải người Hà Nội à? Bọn em không phải người Hà Nội. Thế sao em biết quán này mà đến? Trước em cũng ở trên đây một thời gian. Thế em hay ăn món gì đấy? Em ăn phở chiên giòn với súp bò.